Xin chào tất cả các bạn, mình là Quỳnh Nga, Giám đốc học viện Natalie PMU and Academy. Phun xăm không sử dụng thuốc tê không còn là một khái niệm quá mới mẻ nữa. Phun xăm không sử dụng thuốc tê có khá là nhiều ưu điểm so với phun xăm có sử dụng thuốc tê ở các điểm sau đây. Thứ nhất, đó chính là nó không làm biến đổi sắc tố da, gây khó khăn trong việc nhận định màu da khi phun xăm. Và thứ hai, nó áp dụng được ngay cả với những khách hàng không dung nạp được thuốc tê. Tuy nhiên, không phải ai cũng dám thực hiện kỹ thuật này và không phải ai cũng có thể làm chủ và hiểu rõ được bản chất của nó. Chẳng phải chúng ta vẫn luôn tìm kiếm một loại thuốc tê thần thánh có thể khiến khách hàng nằm im re trong quá trình làm hay sao? Nhưng khi đã sử dụng thuốc tê rồi mà còn đau quá trời đau, vậy khi không sử dụng thuốc tê thì làm sao chịu được đây? Câu trả lời sẽ có ngay sau đây. Như trên hình ảnh chúng ta đang thấy là giải phẫu sinh lý của làn da. Làn da gồm có 3 phần: thượng bì, trung bì và hạ bì. Thời gian tái tạo của tầng thượng bì là khoảng 3 tháng. Thời gian tái tạo của tầng trung bì rơi vào khoảng 40 đến 50 lần so với tầng thượng bì, và hạ bì thì gần như là không tái tạo. Chính vì thế, cái tầng mực mà chúng ta đưa vào trong da tối ưu nhất là nên vượt qua tầng thượng bì và chớm vào tầng trung bì thì sẽ đạt được kết quả tối ưu nhất. Trong da sẽ có các cảm biến áp lực nhẹ, áp lực vừa, áp lực mạnh và các mút thần kinh mở, có chức năng tiếp nhận các tác động từ môi trường bên ngoài và truyền tín hiệu tới não bộ. Nếu đi kim đúng kỹ thuật, vượt qua tầng thượng bì và chớm vào tầng trung bì thì sẽ chỉ tác động vào cảm biến áp lực nhẹ và mút thần kinh mở, chỉ gây ra cảm giác đau nhẹ, hơi rát và ngứa nhẹ. Còn nếu đi kim quá sâu thì sẽ tác động vào các cảm biến khác như cảm biến áp lực vừa và cảm biến áp lực mạnh thì sẽ gây ra các cái cảm giác đau đớn hơn rất nhiều. Như vậy, khi kim đi đúng tầng da thì cảm giác cảm nhận được là hoàn toàn nằm trong ngưỡng chịu đựng được. Ngưỡng đau là cường độ kích thích nhỏ nhất có thể gây ra được cảm giác đau. Một cường độ kích thích mạnh sẽ gây ra cảm giác đau sau một thời gian ngắn, khoảng 1 giây. Nhưng cường độ kích thích nhẹ đòi hỏi thời gian dài hơn, khoảng vài giây mới gây ra cảm giác đau. Chính vì vậy, ở kỹ thuật phun môi không tê, chúng ta cần tác động kim nhẹ, nhanh và dịch chuyển liên tục để cơ thể chưa kịp chạm tới ngưỡng đau. Đa số các loại cảm thể khi bị kích thích tác động liên tục thì có hiện tượng thích nghi với kích thích đó. Khi đó, những kích thích sau phải có cường độ lớn hơn thì mới có đáp ứng bằng với kích thích trước đó. Chính vì vậy, ở kỹ thuật phun môi không tê, chúng ta cần sử dụng một lực nhẹ để mở ra trước, sau đó tăng lực dần mạnh lên, khiến cơ thể cũng chỉ cảm nhận cùng một cảm giác như lúc phun nhẹ, mặc dù đang chịu tác động mạnh hơn. Như vậy, bản chất của kỹ thuật phun xăm không sử dụng thuốc tê đó chính là ban đầu chúng ta sẽ tác động một lực tương đối nhẹ để giúp mở ra, đồng thời giúp cho khách hàng quen với cảm giác đau. Sau đó, khi khách hàng đã quen với cảm giác đau rồi, chúng ta sẽ tăng dần lực lên để có thể đưa được mực vào nhiều hơn ở trong da. Hay nói một cách khác, nếu như các bạn kiểm soát kỹ thuật tốt, lực tay đều thì cho dù chúng ta có sử dụng thuốc tê hay không thì hoàn toàn nằm trong ngưỡng chịu đựng được của khách hàng. Và ngược lại, nếu như kỹ thuật không tốt, lực tay không đều thì cho dù các bạn có dùng thuốc tê rời đi chăng nữa thì vẫn rất là đau. Hy vọng rằng những chia sẻ vừa rồi của Quỳnh Nga sẽ giúp các bạn hiểu rõ hơn về bản chất của kỹ thuật phun xăm không tê này. Cảm ơn các bạn đã quan tâm và theo dõi các video của Quỳnh Nga. Các bạn đừng quên like và theo dõi các kênh của Quỳnh Nga nhé. Hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo. Bye bye!